Người đẹp, chỗ này không được đỗ xe. Vậy thì đỗ chỗ được đỗ. Thiệu tiểu thư chào cô. Hoan nghênh Thiệu tiểu thư. Tôi là phó tổng giám đốc tập đoàn Thiệu thị, Lục Thế Kiệt. Lại đây, uống thuốc đi. Tôi muốn về nhà. Cô còn muốn đi đâu nữa? Ngươi còn chưa xứng nắm tay bổn tiểu thư. Năm phút nữa. Học. Được. Con bé quê mùa này thật sự coi Thiệu thị tập đoàn là nhà mình rồi. Ảnh đều chuẩn bị xong rồi, chỉ chờ thời cơ thích hợp thôi. Thế Kiệt ca ca, cứ hôm nay đi. Em thật sự không đợi được nữa. Được, anh nghe em hết. Hài lòng chưa? Làm kín đáo một chút. Yên tâm, tôi đã dặn dò rồi. Tìm toàn là cao thủ hàng đầu. Ảnh, chẳng lẽ là lúc mới vào Thiệu thị tập đoàn, không biết từ đâu lan truyền ra cái được gọi là ảnh của tôi. Đi đâu cũng cảm thấy có người đang bàn tán về tôi. Không ngờ lại là đôi gian phu dâm phụ này. Lần này nhất định phải lấy gậy ông đập lưng ông. Đúng, che mặt ít lại một chút. Tối nay đăng lên luôn, xem cô ta làm sao. Thiệu Cầm Cầm, xem lần này cô chạy đi đâu. Đúng là không biết xấu hổ. Cậu xem kìa. Cầm Cầm tiểu thư, tối qua bài đăng về cô đã xem chưa? Tôi xem rồi. Không biết là ai lại đăng loại ảnh này lên. Tôi sẽ liên hệ người ta xóa ngay. Không cần đâu. Lời đồn đến lúc nên biến mất, tự nhiên sẽ biến mất thôi. Anh nói đúng không, Lục tổng? Tôi không biết là cao thủ nào chỉnh sửa ảnh, còn chỉnh cho không ít người đâu. Cậu có muốn báo cảnh sát không? Ai là Thiệu Cầm Cầm? Là tôi. Mời đi lối này. Thế Kiệt ca ca, sao ảnh của tôi cũng ở đây? Chắc chắn là do Thiệu Cầm Cầm làm. Thiệu Cầm Cầm này, làm sao bây giờ? Liệu chúng ta có bị phát hiện không? Yên tâm đi, tài khoản đăng bài đều ở nước ngoài, không tra ra chúng ta được đâu. Alo, dì Diệp à? Cháu là Nhiễm Nhiễm đây. Dì còn nhớ chị gái của cháu, Thiệu Cầm Cầm, mà cháu từng kể với dì không? Đúng rồi. Buổi tiệc từ thiện lần này, chị ấy có một tiết mục ngay sau cháu. Nói là tiết mục bất ngờ. Thần bí thật đấy, cả cháu cũng không biết. Được rồi, vậy hẹn gặp lại dì Diệp nhé. Tạm biệt. Thiệu Cầm Cầm ơi Thiệu Cầm Cầm, cô đúng là một thiên tài. Cầm Cầm, sao thế? Muộn thế này rồi mà con vẫn chưa ngủ sao? Mẹ, bữa tiệc hôm đó con muốn mẹ may cho con thêm một bộ sườn xám. Dĩ nhiên là được rồi. Ngày mai mẹ sẽ dặn dò một tiếng. Cầm Cầm nhà ta mặc gì cũng đẹp. Vậy thì cảm ơn mẹ. Vậy mẹ nghỉ ngơi sớm đi. Cầm Cầm, còn đợi chút. Cầm Cầm, cái này
Là đồ trang sức hồi môn của mẹ. Con mặc sườn xám, vừa hay có thể phối với nó. Này, cầm lấy đi. Cầm lấy đi. Cảm ơn mẹ. Thời gian không còn sớm nữa, con cũng phải nghỉ ngơi sớm đi. Bái Đình đúng là cao giáo lại đẹp trai. Con gái nhà chị cũng không tệ. Nào. Thoát cái mà, bọn trẻ đã lớn hết cả rồi. Cầm Cầm nhà các vị đâu rồi? Đứa trẻ này mà làm việc mà quên cả thời gian. Nói là 7 giờ sẽ đến, sao vẫn chưa thấy đâu nhỉ? Cầm Cầm, lại đây. Xin lỗi đã để mọi người chờ lâu. Chào các bác, tôi là Thiệu Cầm Cầm. Quả là trăm nghe không bằng một thấy. Cầm Cầm thật sự là một đại mỹ nhân. Dì quá khen rồi. Tôi thấy dì mới là một đại mỹ nhân. Đứa trẻ này miệng thật ngọt. Kính thưa quý vị khách quý, phần biểu diễn sắp bắt đầu. Xin mời tiểu thư Thiệu Nhiễm Nhiễm biểu diễn một điệu múa cho mọi người. Hổ Thiên Nga. Sao cô lại ở đây? Tôi có tiết mục biểu diễn, dĩ nhiên là ở đây rồi. Xin mời tiểu thư Thiệu Cầm Cầm. Cô ấy sẽ mang đến một tiết mục bất ngờ. Xin mọi người cho một tràng pháo tay. Cô ta định làm gì vậy? Có lẽ đang làm màu thôi. Chẳng lẽ cô ta còn có thể hơn được? Thiệu Nhiễm Nhiễm đã múa 10 năm sao? Không phải chứ. Nhìn dáng vẻ của cô ta, hình như thật sự có chút bản lĩnh. Hôm nay không chỉ là vì trẻ em nghèo mà tiệc tối từ thiện được tổ chức, cũng là đơn vị tổ chức sinh nhật của Diệp phu nhân. Tôi mạo muội tặng. Chúc Diệp phu nhân sinh nhật vui vẻ. Trước đây để kiếm tiền học phí, tôi đã khổ luyện thư pháp. Mỗi dịp Tết đều ra chợ bán câu đối. Nét chữ của tôi không chỉ giúp tôi đủ học phí vài học kỳ, bây giờ còn có thể dùng làm tài lẻ vào lúc quan trọng. Cầm Cầm chắc chắn là có ý với Bái Đình, nên đã đặc biệt điều tra ngày sinh âm lịch của tôi để lấy lòng tôi. Dì Diệp, sinh nhật vui vẻ. Chúc dì mãi trẻ đẹp, luôn tươi cười. Cầm Cầm, cháu thật có lòng. Sinh nhật âm lịch của ta chưa từng nói với ai, khó cho cháu rồi. Đặc biệt để ý, đã muốn chuẩn bị bất ngờ thì tự nhiên phải tìm hiểu kỹ rồi. Được, cảm ơn. Hôn sự của hai nhà chúng ta, cô còn nhớ chứ? Đương nhiên là nhớ. Cô xem bọn trẻ giờ đã lớn cả rồi. Tôi thấy bây giờ chúng ta cứ quyết định vậy đi. Đúng. Thưa các vị quan khách, hôm nay tôi nhân dịp buổi tiệc từ thiện này, xin được thông báo một tin vui. Con trai độc nhất của Diệp gia chúng tôi, Diệp Bái Đình và tiểu thư Thiệu gia, Thiệu Cầm Cầm sẽ đính hôn. Tốt. Tôi gả cho em rể tôi. Sao lại vậy? Hôn ước sao lại thành tôi và Diệp Bái Đình? Vậy người bị đuổi khỏi Thiệu gia chẳng phải sẽ là tôi sao nữa? Ngươi có biết không, Cầm Cầm tiểu thư là khoảng thời gian trước vừa được Thiệu tổng đón từ quê lên. Chỉ là cái cớ thôi. Ta thấy là vợ chồng nhà họ Thiệu
biết được Thiệu Nhiễm Nhiễm không phải con gái ruột của họ, mới tìm Cẩm Cẩm tiểu thư về. Vậy số mệnh của Thiệu Nhiễm Nhiễm cũng tốt quá nhỉ? Đầu thai không thành, cứ thế mà làm được thiên kim Thiệu gia. Cái gì vậy? Nó chính là con sói mắt trắng. Người xem phu phụ đối xử với cô ta tốt thế nào, cô ta lại dám chỉnh sửa ảnh, bôi nhọ Cẩm Cẩm tiểu thư. Thiệu Cẩm Cẩm, ngươi dựa vào cái gì mà vu khống ta? Vu khống? Ta vu khống ngươi cái gì? Ngươi dựa vào cái gì mà nói ta không phải con gái ruột của Thiệu gia? Ngươi muốn chứng minh ngươi là con gái của Thiệu gia, ngươi cũng đem báo cáo xét nghiệm đưa ra đây xem. Ngươi, đồ mặt dày đáng ghét. Thiệu Nhiễm Nhiễm, người bị ghép ảnh là ta. Ta mới là nạn nhân lớn nhất, còn dám chạy đến đây làm loạn. Ngươi không sợ ta? Thiệu Cẩm Cẩm, ta sẽ không tha cho ngươi. Có chuyện gì? Lão gia, ngài mau về đi, nhị tiểu thư cứ khóc mãi. Được, ta biết rồi. Tiểu Thạch, nhanh lái xe. Vâng. Sao vậy? Ba, những gì họ nói là thật sao? Nhiễm Nhiễm, việc đã đến thế này, ba cũng không giấu con được nữa. Nhưng mà, tuy chúng ta không có quan hệ huyết thống, nhưng con mãi là con gái của ba mẹ. Mẹ, nếu như không có Thiệu Cẩm Cẩm, có phải con sẽ là con gái duy nhất của Thiệu gia không? Lúc đó, ta nên xử nó. Mẹ, mẹ nói nếu con cứ làm em gái của Thiệu Cẩm Cẩm như vậy, có phải cũng tốt không? Thiệu Nhiễm Nhiễm, có phải chưa hưởng thụ đủ ngày tháng tốt đẹp, liền tự cho mình là thiên kim đại tiểu thư rồi? Mẹ, ý mẹ là huyết thống đậm hơn nước lã. Con xem, tuy bây giờ trên danh nghĩa con là con gái của Thiệu gia, nhưng con và mẹ mới là mẹ con ruột thịt. Thiệu Cẩm Cẩm mới là con gái của Thiệu gia. Bây giờ hai đứa ngang hàng nhau. Thời gian trôi qua, con xem Thiệu gia sẽ thiên vị ai, sau này chia tài sản cho ai? Chẳng lẽ người ta lại bạc đãi con gái ruột của mình sao? Nhưng con cảm thấy ba mẹ đối xử với con rất tốt. Mẹ khó lắm mới cho con làm con gái của Thiệu gia. Con chỉ lo hưởng thụ, mẹ con còn phải cúm núm làm người giúp việc. Đồ vô lương tâm, không chịu khử Thiệu Cẩm Cẩm. Ta xem đại tiểu thư nhà con làm sao mà chịu đựng được nữa. Tự mình suy nghĩ cho kỹ đi. Vậy thì anh báo cảnh sát bắt tôi đi. Bái Đình ca ca, nếu anh cưới chị ấy thì em làm sao? Thiệu Cẩm Cẩm, tại sao tôi không nhìn thấu cô được? Thú vị thật. Tên Diệp Bái Đình này nhìn cũng được đấy chứ, chỉ là tính cách hơi tệ, tự luyến lại còn bám váy mẹ. Kiếp trước anh ta và Thiệu Nhiễm Nhiễm kết hôn, do có con trước hôn nhân dọn ra khỏi Thiệu gia. Kiếp này tôi đã được trọng sinh thì phải ở bên cạnh bảo vệ cha mẹ, sẽ không lấy ai cả. Không được, tuyệt đối không thể nào. Cẩm Cẩm, con bớt nói vài câu đi. Cuộc hôn nhân này con không gả cũng phải gả. Thiệu gia nhất định phải liên hôn với Diệp gia. Thiệu gia không phải còn có Thiệu Nhiễm Nhiễm sao? Vậy thì để cô ta kết hôn đi, đúng là vẹn cả đôi đường. Nhiễm Nhiễm thì con cũng biết thân thế của Nhiễm Nhiễm mà. Cẩm Cẩm, Bái Đình là đứa trẻ ngoan. Sau khi hai đứa kết hôn, ngày tháng tốt đẹp còn nhiều lắm. Nhất thiết phải kết hôn thì mới có ngày tháng tốt đẹp sao? Con Thiệu Cẩm Cẩm hôm nay tuyên bố tại đây, đời này con sẽ không kết hôn. Cẩm Cẩm, con. Chồng. Bác sĩ, sao rồi? Thiệu tiên sinh nhất thời khí huyết công tâm, gần đây phải chú ý sức khỏe.
Cố gắng đừng để cảm xúc dao động. Nghỉ ngơi cho tốt một thời gian. Tôi sẽ quay lại kiểm tra. Nhưng mà sức khỏe của ba tôi vẫn luôn rất tốt. Sao lại đột nhiên như vậy? Bệnh tim cũ của Thiệu tiên sinh vẫn luôn được kiểm soát rất tốt. Lần này chắc là do tức giận nên mới nôn ra máu. Nhất định đừng kích động ông ấy nữa. Bác sĩ, đợi đã. Ba. Cẩm Cẩm. Ba nói thật với con nhé. Tập đoàn Thiệu thị đã sa sút rất nhiều rồi. Chỉ có liên hôn với nhà họ Diệp mới có thể duy trì được. Con có thể tha thứ cho ba không? Ba đừng nói nữa. Bây giờ con chỉ muốn ba và mẹ khỏe mạnh. Con gả. Con có thể gả. Được. Ba yên tâm rồi. Lão gia, đến giờ uống thuốc rồi. Thuốc này thanh nhiệt hạ huyết áp. Uống bây giờ là tốt nhất. Tiểu thư, để tôi làm đi. Vương Mama, ba tôi chưa ăn sáng. Mama làm chút đồ ăn sáng trước đi. Mùi vị của thuốc này giống hệt thuốc tôi uống ở nhà họ Lục. Kiếp trước tôi qua đời là vì nó. Phải chăng sự ra đi của ba mẹ tôi kiếp trước không phải là bệnh đột ngột, mà là bị người ta bỏ thuốc? Ba tôi nói đã ăn sáng rồi. Mama đi làm việc khác đi. Vâng. Mẹ, thuốc bổ ba uống lấy từ đâu ra vậy? Là bác sĩ gia đình kê. Nhà hắn ta đời đời kiếp kiếp đều làm thầy thuốc cho nhà họ Thiệu, đáng tin cậy. Vậy người sắc thuốc thì sao? Người sắc thuốc hả? Từ khi dì Trương nghỉ hưu, hình như là dì Vương tiếp quản. Ba gần đây mới bị bệnh. Thuốc gần đây ba uống thì đừng uống nữa, kẻo với thuốc đang uống có xung đột gì. Mẹ cũng đừng uống nữa. Được. Dì Vương là mẹ ruột của Thiệu Nhiễm Nhiễm. Sự ra đi của cha mẹ kiếp trước chắc chắn có liên quan đến bà ta. Bây giờ tuy tạm thời ngừng thuốc rồi, nhưng dì Vương vẫn có thể thông qua cách khác để hạ độc. Có lòng phòng bị, phải nghĩ cách giải quyết vấn đề từ gốc rễ. Dì Diệp. Alo dì Diệp. Cẩm Cẩm, dì muốn mời con đi ăn tối. Tối mai con có rảnh không? Đến nước này rồi, còn tâm trí ăn uống nữa sao? Cả nhà tôi sắp bị diệt môn rồi đấy. Chủ yếu cũng muốn bàn bạc chuyện hôn sự. Trước đây không hỏi được ý kiến của con. Lần này dì muốn nói chuyện cho rõ ràng với con. Lần này chắc là do tức giận nên mới nôn ra máu. Nhất định không được kích động ông ấy nữa. Con rảnh. Dì, tối mai con rảnh. Tốt, dì gửi địa chỉ cho con nhé. Vâng. Alo dì Diệp, con đến rồi. Dì còn một lát nữa mới đến. Dì đặt phòng rồi, con vào trước đi. Vâng. Sao lại là cô, sao lại là anh? Là dì Diệp bảo tôi đến. Để tôi gọi điện hỏi dì ấy. Alo dì Diệp, dì còn bao lâu nữa mới đến? Sắp rồi. Dì bảo phục vụ lên món trước nhé. Dì đến ngay đây. Được. Đừng diễn nữa. Cô bày mưu tính kế nhiều như vậy, chẳng phải là để tôi cưới cô sao? Anh bớt tự luyến đi được không? Ngay cả tôi mà cô cũng dám tính kế.
Nói thật với anh nhé, không ai mong anh và Thiệu Nhiễm Nhiễm nên duyên vợ chồng hơn tôi đâu. Tôi không thích Thiệu Nhiễm Nhiễm. Cô ta không phải đã cứu mạng anh sao? Cô ta vớt tôi lên khỏi mặt nước, là tôi phải lấy thân báo đáp sao? Vậy anh tưởng tôi muốn gả cho anh làm chắc? Cô tung tin về thân thế của Thiệu Nhiễm Nhiễm chẳng phải là vì khoảnh khắc này sao? Nếu tôi biết tôi công bố thân thế của Thiệu Nhiễm Nhiễm là tôi phải gả cho anh, thì lúc đó tôi thà nhận hết những tấm ảnh đó. Chẳng lẽ mình đã hiểu lầm cô ta? Ba tôi vì tôi không muốn kết hôn mà nôn ra máu. Hiện tại tôi chỉ có thể chịu thiệt mà gả cho anh. Hôn ước của chúng ta chỉ là hôn nhân hợp đồng. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Không phải cưới tôi, anh cũng sẽ cưới Thiệu Nhiễm Nhiễm. Phiền anh tự mình phản kháng lại đi, đừng chỉ biết xùi lông nhím với những nạn nhân khác. Đồ con trai cưng của mẹ. Thú vị đấy. Mẹ, Thiệu Cầm Cầm đã điều mẹ đến vườn rồi. Như vậy chúng ta gặp mặt thật bất tiện biết bao. Chắc là cô ta đã nhận ra điều gì đó. Chúng ta phải nhanh chóng ra tay thôi. Kế hoạch mà lần trước mẹ nói cũng được. Giờ thì hay rồi. Cô ta không chỉ được gả cho Diệp Bái Đình, chuyện tốt gì cũng đều để cho cô ta chiếm hết cả. Còn đó, mà có được một nửa thông minh của cô ta thì chúng ta đã thành công từ lâu rồi. Vậy mẹ nói phải làm sao? Cha mẹ quê mùa của cô ta cũng muốn đến thăm cô ta. Thấy cô ta vui vẻ là con lại thấy bực mình. Ý con là cha mẹ bán rau của cô ta. Đúng vậy, trông nghèo nàn thật. Chắc là thấy nhà họ Thiệu giàu có nên đến ăn bám đây mà. Vậy chúng ta phải giúp đỡ cô ta thật tốt mới được. Xem ra thời cơ vẫn chưa chín mùi. Trời ơi, con phố này có nhiều cửa hàng như vậy. Tiểu Đào đàn em của Diệp Bái Đình. Alo, đại ca, anh đoán xem tôi gặp ai nào? Còn Úc Mở nữa là tôi cúp máy đấy. Đừng, tôi gặp Thiệu tiểu thư rồi. Cô ta đang ở phố cầm đồ, ghé qua từng tiệm cầm đồ một. Thiệu tiểu thư, Thiệu Cầm Cầm. Đúng vậy, hơn nữa cô ta còn đeo kính nữa, cứ như sợ người khác nhận ra mình vậy. Anh nói xem, liệu có phải nhà họ Thiệu không ưa cô ta nên cô ta phải bán đồ trang sức của mình để tự mình lo của hồi môn không? Theo sát vào cho tôi. Thì ra là giấu ở đây. Kiếp trước tôi nói này Thiệu tiểu thư, nếu cô muốn chuộc lại đồ thì phải đưa tiền đây. Mang tiền đến đây. Cô lục lọi như vậy thì chúng tôi còn làm ăn gì được nữa? Không thể nào. Tôi căn bản chưa từng cầm đồ gì cả. Các người cấu kết vu oan tôi. Tôi phải tìm bằng chứng. Tỷ tỷ, nếu tỷ thật sự muốn hỗ trợ cha mẹ nuôi nghèo khó của tỷ thì tự mình đi kiếm đi. Trộm đồ nhà họ Thiệu đến nơi này cầm cố, đúng là làm nhà họ Thiệu mất hết cả mặt mũi. Chắc chắn ở trong đó. Cầm Cầm, chắc chắn ở trong đó. Còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Trên giấy cầm đồ ghi rõ ràng đóng dấu chuyện riêng của con còn chối cãi gì nữa? Bà đã quá tin tưởng con. Con cùng con chạy đến nơi này tìm cái gì mà bằng chứng? Mặt mũi ba đều bị con làm mất hết rồi. Cầm sống 2.000, cầm chôn chân 2.500. Thiệu tiểu thư chạy đến bao nhiêu tiệm cầm đồ chỉ để cầm một sợi dây chuyền vàng?
Ai vậy? Diệp Bái Đình. Thiệu tiểu thư, sao cô lại ở đây? Liên quan gì đến anh? Diệp Bái Đình phải anh theo dõi tôi. Đào ca, hôm nay sao anh lại đến tận đây vậy? Đi đi, chuyện này không liên quan đến anh, đừng có gây thêm rối nữa. Cửa tiệm này là của Diệp Bái Đình sao? Vâng, là của Diệp thiếu. Xem ra Diệp Bái Đình cũng là đồng bọn của Thiệu Nhiễm Nhiễm. Suýt chút nữa thì tha cho hắn ta rồi. Sản nghiệp của Diệp gia chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Đây không phải của Diệp gia, là của riêng tôi. Đường đường là Diệp thiếu, lại mở một cái tiệm rách nát thế này sao? Cả con phố này đều là của tôi. Đào ca, đây có phải vị hôn thê của Diệp thiếu không? Thế nào? Xinh đẹp chứ? Xinh đẹp, thật sự rất xinh đẹp. Cô sống ở Thiệu gia không tốt sao? Liên quan gì đến anh? Nếu cô thiếu tiền, có thể tìm tôi. Thôi đi, cất cái bộ mặt giả tạo của anh đi. Anh nghĩ anh và Thiệu Nhiễm Nhiễm làm những chuyện đó là có thể giấu được tôi sao? Tôi và Thiệu Nhiễm Nhiễm thật sự không thân thiết. Tin anh mới là lạ. Tôi phải làm sao cô mới chịu tin tôi? Anh để tôi kiểm tra cửa tiệm của anh thì tôi sẽ tin anh. Kiểm tra đi. Diệp Bái Đình, anh làm ăn kiểu này sao? Ông chủ, lấy mấy món này ra xem thử. Đây chẳng phải đều là đồ của Thiệu gia sao? Người cầm đồ mấy món này là ai? Là một bà thím, ăn mặc không ra gì, hầu như tuần nào cũng đến, cầm đồ cũng không quan tâm giá cả. Camera của các người hỏng từ khi nào? Các người làm việc kiểu này sao? Diệp thiếu, khách đến chỗ chúng ta đều là đang gặp khó khăn. Họ cũng không muốn bộ dạng xa cơ lỡ vận của mình bị mọi người nhìn thấy. Cho nên tôi mới không sửa camera này. Diệp Bái Đình, tôi muốn mua lại tiệm cầm đồ này của anh. Cần bao nhiêu tiền? Cô thích sao? Tặng cô. Nhìn dáng vẻ thẳng thắn của anh ta, nói kiểm tra là kiểm tra, nói cho là cho. Chẳng lẽ anh ta thật sự không có quan hệ gì với Thiệu Nhiễm Nhiễm? Vậy tôi không khách sáo nữa. Đa tạ Diệp tổng. Không phải, lão đại, cửa tiệm này anh cứ thế tặng cho cô ta sao? Chào mừng đến với lễ đính hôn của chúng tôi. Lão đại, sau khi Thiệu tiểu thư tiếp quản, việc kinh doanh của cửa tiệm vẫn diễn ra bình thường. Chỉ là cô ấy đặc biệt tìm một người quản lý con dấu và giấy cầm đồ của tiệm cầm đồ. Hơn nữa cô ấy còn lắp camera mới. Bà thím đó chắc là người hầu của Thiệu gia, Vương Mama. Thiệu gia chắc là bị mất đồ, cho nên cô ấy hiện tại đang vội vàng điều tra. Lão đại, anh có đang nghe không? Diệp Bái Đình, chúng ta thật sự phải kết hôn rồi. Phải, tôi đã nghĩ thông rồi. Nghĩ thông gì rồi? Nếu nhất định phải cưới một người, tôi hy vọng người đó là cô. Đúng vậy, một người phụ nữ tốt như tôi không dễ gì tìm thấy đâu. Cô còn nói tôi tự luyến nữa chứ. Ba tôi tìm tôi đi qua đó một lát. Thiệu Cầm Cầm, cô cướp mất anh Bái Đình của tôi. Giờ cô vui rồi chứ? Cẩn thận đấy, Cầm Cầm. Cứu với, cậu chủ không biết bơi, không phải chứ? Không biết bơi cũng muốn anh hùng cứu mỹ nhân sao? Thật xui xẻo. Cô không sao chứ? Lo cho bản thân anh trước đi. Không biết bơi, bày đặt anh hùng cứu mỹ nhân, cứ coi như là trả ơn. Cô ấy cứu mạng tôi vậy. Vậy anh có nghĩ tới chưa? Hai người bây giờ, mỗi người nợ tôi một mạng. Lần sau sẽ trả cô. Thôi đi. Từ nhỏ tôi đã thích hành hiệp trượng nghĩa rồi, cứ coi như tôi tích đức vậy. Đi theo tôi làm gì?
đưa ân nhân cứu mạng về nhà chứ sao. Ngày mai tôi đến đón em. 10 giờ sáng. Không gặp không về. Diệp thiếu gia, tôi rất bận. Ba mẹ, hai người không phải tuần sau mới đến sao? Tiểu Diệp đón chúng ta đến đấy. Diệp Bái Đình, anh làm những điều này cho tôi, không phải là thích tôi rồi đấy chứ? Cùng lắm thì coi như là tìm hiểu vị hôn thê thôi. Cầm cầm. Bác sĩ, thế nào rồi? Không có vấn đề gì lớn, chỉ là bệnh thấp khớp thông thường thôi. Cứ theo đơn thuốc tôi kê, uống thuốc đúng giờ là được. Cảm ơn bác sĩ, không có gì. Tiểu Diệp tìm giúp đấy, là bác sĩ khoa xương khớp giỏi nhất. Nghe nói lấy số của ông ấy rất khó. Chân ba không sao là tốt rồi. Đều là việc con cháu nên làm. Hải thị còn rất nhiều món đặc sản. Lát nữa tôi đưa hai người đi thử. Được. Cầm cầm, lúc đầu thấy con muốn kết hôn với cậu chủ nhà họ Diệp trên tin tức. Mẹ rất lo lắng, sợ con gả qua đó sẽ bị ủy khuất. Không ngờ cậu chủ nhà họ Diệp lại tốt như vậy, khiêm tốn, lễ phép chu đáo, giúp chúng ta sắp xếp lịch trình, còn tìm cho ba con bác sĩ giỏi nhất. Mẹ, thật ra con và anh ấy sao con vừa đến là không nói nữa rồi? Con đến vừa đúng lúc đấy. Lần này hơi vội, không chuẩn bị món quà đặc biệt gì cả. Cái này chắc chắn con sẽ thích. Con xem này, đây là ảnh của Cầm Cầm từ nhỏ đến lớn đấy. Mấy năm trước nhà chúng ta cũng không khá giả gì, cũng không giữ lại được bao nhiêu. Con xem này, đây là Cầm Cầm tốt nghiệp tiểu học. Cái này là lần đầu tiên chúng ta đưa con bé đến Hải thị chơi, đến hồ Khâm Thủy. Giữa đường con bé bị lạc. Khi tìm thấy con bé thì người con bé ướt sũng, như vừa được vớt từ dưới nước lên. Con bé nói nó thấy việc nghĩa hăng hái làm, nhảy xuống nước cứu hai đứa nhỏ. Nhà này cũng thật là, con tôi cứu con nhà họ chẳng có cả lời cảm ơn. Mẹ, lần đó là con không để lại tên, không trách người ta được. Con là sợ bố mẹ đợi con sốt ruột. Hôm đó lúc rơi xuống nước, Thiệu Nhiễm Nhiễm rõ ràng không biết bơi. Người không biết bơi, hồi nhỏ làm sao cứu mình được nhỉ? Cầm Cầm là đứa trẻ ngoan, đáng lẽ phải ở nhà họ Thiệu sống những ngày tốt đẹp, lại theo chúng tôi chịu khổ gần nửa đời người. Thật có lỗi với con bé. Chúng tôi mới phải cảm ơn hai người. Nếu không có hai người, Cầm Cầm đã không lớn được rồi. Thấy con bé có nơi nương tựa tốt, tôi cũng yên tâm rồi. Hôm nay Tiểu Diệp đón chúng tôi, nhìn ra được trong lòng cậu ấy có Cầm Cầm. Mẹ đừng nói lung tung. Đứa nhỏ nhà họ Diệp cũng là do chúng tôi nhìn lớn lên, là người đáng tin cậy. Mang theo một đống đồ chẳng đáng giá này, đúng là bần tiện. Cần chính là sự bần tiện của họ.
Cả hai cái này đều phải ký. Cầm kỹ nhé. Alo. Cá cuối cùng cũng cắn câu. Con chỉ phụ trách hô bắt trộm thôi đúng không? Tối nay Thiệu Cầm Cầm đó sẽ không vanh váo được nữa. Bố mẹ có thấy vòng tay của con không? Nhiễm Nhiễm muội có làm mất gì không? Tôi đi xem sao. Cầm Cầm, sao vậy? Mất gì vậy? Đồ khác thì thôi, mất chính là cái vòng ngọc lục bảo mà mẹ tặng con trước đây. Con còn muốn đeo nó khi lấy chồng. Cái gì? Quản gia, đi kiểm tra xem có phải trong nhà có trộm không. Hôm nay đồ riêng của tiểu thư bị mất. Mong mọi người chủ động phối hợp điều tra. Lấy đồ của mọi người ra kiểm tra hết đi. Vâng. Vương Mama, dưới gầm giường không phải còn một cái dương sao? Sao bà không lấy ra? Vương Mama, lấy ra xem nào. Cái dương đó đều là đồ riêng của tôi. Chúng ta còn có gì mà không cho người ta xem chứ? Tôi đi lấy. Vương Mama, bà là kẻ trộm. Không phải tôi. Có người hãm hại tôi. Bảo vệ. Vương Mama, bà mau chóng thừa nhận đi. Chốc nữa nếu lật ra thêm bằng chứng, hậu quả sẽ càng nghiêm trọng hơn đấy. Đại tiểu thư, ngoài cửa có người tìm. Chị dâu, đây là thứ lão đại bảo tôi đưa cho chị. Chuyện gì mà gấp gáp vậy? Đây đều là Diệp Bái Đình tìm sao? Lão đại biết chị đang điều tra nên bảo tôi nhanh chóng đưa đến. Toàn bộ camera giám sát của tiệm cầm đồ này đều ở trong đĩa quang này. Kịp thời quá. Vất vả cho anh rồi Tiểu Đao. Đưa ta. Ngươi dám đổ tội cho Vương Mama. Nhiễm Nhiễm muội, ta thấy trong cái dương đó cũng có không ít đồ của ngươi. Sao ngươi lại banh người ngoài vậy? Chắc chắn không phải Vương Mama làm. Có phải Vương Mama không? Đều không phải chúng ta nói là được. Cảnh sát đồng chí, tôi oan uổng quá. Cái dương này thật sự không phải tôi lấy. Tôi cũng không biết là ai để vào gầm giường của tôi. Tôi thật sự không biết chuyện gì đang xảy ra. Sáng nay tôi phát hiện chiếc vòng ngọc lục bảo gia truyền mẹ cho tôi bị mất. Kết quả lại tìm thấy trong dương của Vương Mama. Cùng lúc phát hiện còn có những vật phẩm quý trọng bị mất khác. Cảnh sát đồng chí, các anh nhất định phải điều tra cho kỹ. Rốt cuộc là ai vu oan cho Vương Mama? Tôi muốn báo án không chỉ những thứ này. Còn có cái này nữa. Đây đều là Vương Mama khi đi cầm đồ để lại giấy cầm đồ. Đồ vật bên trong đều là của Thiệu gia. Rất mong ngài nhất định phải điều tra rõ ràng. Đi theo chúng tôi một chuyến. Kiếp trước bọn họ giấu cái dương này dưới gầm giường tôi, vu oan tôi ăn cắp đồ của Thiệu gia để hỗ trợ cha mẹ nuôi. Cha mẹ Thiệu gia cho rằng tôi là kẻ vong ân bội nghĩa. Cha mẹ nuôi sợ lại gây thêm phiền phức cho tôi, không bao giờ đến Hải thị nữa. Tôi cũng không còn mặt mũi nào gặp họ. Kiếp này cứ để mẹ con Thiệu Nhiễm Nhiễm tự gánh lấy hậu quả. Nghĩ ra câu trả lời thì nhớ nói cho anh biết. Có Bái Đình giúp đỡ, việc giải quyết Vương Mama diễn ra suôn sẻ vượt ngoài sức tưởng tượng. Tiếp theo là giải quyết Thiệu Nhiễm Nhiễm và Lục Thế Kiệt, đôi bạn tốt này. Thật không biết kiếp trước Diệp Bái Đình làm sao mà để ý đến Thiệu Nhiễm Nhiễm, lại còn sinh con với cô ta nữa. Nói đến con cái, tôi còn nhớ kiếp trước
tôi cũng suýt có một đứa con. Kiếp trước. Đồ vô dụng, một đứa con mà cô cũng không giữ được. Thật không biết Lục Thế Kiệt cưới cô về làm gì. Thiệu gia, đúng là dạy dỗ ra một đứa con gái ngoan. Âm thầm mà mang thai. Có phải họ Lục hay không còn chưa chắc. Cô nói vậy là sao? Lục gia chúng tôi cũng không phải hạng người tầm thường. Vậy đi, Thiệu gia các người đưa ra 2 tỷ làm của hồi môn, để con trai tôi quản lý Thiệu thị tập đoàn. Nếu không, tôi sẽ giúp các người tuyên truyền, xem con gái Thiệu gia là loại người gì, xem các người còn ngóc đầu lên làm người kiểu gì. Thúc thúc, con thật lòng yêu Cẩm Cẩm. Con bằng lòng chịu trách nhiệm với đứa bé trong bụng cô ấy. Hôn sự của Nhiễm Nhiễm và Bái Đỉnh sắp đến rồi, cứ coi như là vì danh tiếng của Nhiễm Nhiễm. Thanh toàn cho Cẩm Cẩm đi. Cứ quyết định vậy đi. Cảm ơn thúc thúc. Cảm ơn gì? Cẩm Cẩm, đi thôi. Đi nào, ba, mẹ. Lục Thế Kiệt, Thiệu Nhiễm Nhiễm, các người không còn cơ hội nữa đâu. Thế Kiệt ca ca, gần đây anh có phải đang tránh mặt em không? Nhiễm Nhiễm, dạo này anh công việc đúng là có bận một chút, nhưng nếu anh không cố gắng hơn một chút thì làm sao có thể cưới em được, phải không? Không phải đã nói rồi sao? Em gả cho Diệp Bái Đỉnh, anh cưới Thiệu Cẩm Cẩm. Như vậy, đến lúc đó, sản nghiệp của nhà họ Diệp và nhà họ Thiệu sẽ đều là của chúng ta. Anh quên rồi sao? Anh không quên. Không phải anh đang nghĩ cách sao? Bây giờ em chỉ còn lại mình anh thôi. Nhiễm Nhiễm, chỉ cần để Thiệu Cẩm Cẩm mang thai con của anh, em mang thai con của Diệp Bái Đỉnh, kế hoạch của chúng ta không phải sẽ thuận lý thành chương sao? Tiểu thư, Nhiễm Nhiễm tiểu thư hẹn cô tối nay đến nhà hàng hội thượng ăn tối. Kiếp trước, hôm nay khó có dịp chúng ta tụ tập với nhau. Tôi sắp kết hôn với Bái Đỉnh ca ca rồi, mong rằng Cẩm Cẩm tỷ tỷ cũng có thể tìm được hạnh phúc của riêng mình. Sao mọi người không uống vậy? Không nể mặt tôi sao? Chúc mừng muội muội. Tiểu lượng cũng khá đấy. Không đi. Ngày kia có một buổi gặp mặt cùng giám đốc Lục, cũng không đi. Sau này có 2 người này thì bữa tiệc nào cũng không đi. Xem 2 người các ngươi còn giở trò gì được nữa. Thế Kiệt ca ca, bây giờ người phụ nữ này cảnh giác với chúng ta lắm. Phải làm sao đây? Yên tâm, có những bữa tiệc cô ta không thể không tham gia. Ba. Alo, ba. Cẩm Cẩm, tối nay Trương tổng của tập đoàn Vạn Quốc đến thăm. Dự án này là hợp tác với nhà họ Diệp, cùng thực hiện, con cũng tham gia nhé. Vâng. Tối nay Nhiễm Nhiễm cũng đi. Trương tổng có một người con trai, hôn sự của con đã được định rồi. Phải để ý giúp em gái con nữa. Con biết rồi. Con làm quen với công việc trước đã. Đây là bữa tiệc ba sắp xếp, chắc sẽ không có nguy hiểm đâu. Trương tổng đường xa, mệt nhọc, kính ngài một ly, cũng nhờ Thiệu tổng cả. Nào, chúng ta cùng nâng ly. Cùng nhau nào. Nào. Trương tổng, hợp tác lần này mong chúng ta hợp tác vui vẻ. Nào, vẫn là tin tưởng vào thực lực của Diệp tổng và Thiệu thị. Nào, chúng ta nâng ly một lần nữa. Nào, vạn sự như ý. Nào. Ngồi. Thiệu tổng, hôm nay chúng ta hãy ký hợp đồng luôn đi. Trương tổng, quả nhiên hào khí.
Tuyệt quá. Theo tôi thấy, chi bằng tất cả chúng ta có mặt ở đây cùng nâng ly chúc mừng Thiệu thị và Diệp thị cùng Vạn Quốc tập đoàn hợp tác vui vẻ, làm ăn phát đạt. Tốt. Tôi uống của Thiệu Nhiễm Nhiễm, chắc sẽ không có chuyện gì chứ. Nào, vì sự hợp tác của chúng ta sau này, cùng nâng ly. Hợp tác vui vẻ. Rượu tôi uống là của Thiệu Nhiễm Nhiễm. Sao vẫn có thể? Diệp Bái Đình. Tuyệt quá. Anh không sao, em cũng không sao. Chúng ta đều còn sống. Thêm chút nữa là anh có sao thật đấy. Em suýt nữa thì nghĩ mình lại sắp ngã vào tay Lục Thế Kiệt rồi. Đừng sợ, có anh ở đây, sẽ không để em gặp chuyện gì đâu. Trong rượu của anh và Thiệu Nhiễm Nhiễm sao lại có thuốc? Hôm qua rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đi mau, rượu này có vấn đề. Hỏng rồi, không ngờ vẫn bị gài bẫy. Qua bên kia xem thử. Đi cầu thang. Không được vào. Không cần quan tâm. Lục Thế Kiệt tốn công bày ra cái bẫy này chỉ là để cho chúng ta ngủ một giấc. Em cứ tưởng mình uống ly rượu của Thiệu Nhiễm Nhiễm thì sẽ không sao. Vẫn là em quá sơ suất. Em biết Lục Thế Kiệt sẽ bỏ thuốc. Em nghe lén được Thiệu Nhiễm Nhiễm và Lục Thế Kiệt mưu tính. Em cứ tưởng kế hoạch của bọn họ là làm em mê man. Lục Thế Kiệt thừa dịp người ta gặp nạn, cuối cùng ép em gả cho hắn. Thiệu Nhiễm Nhiễm thì đường hoàng gả cho anh. Nhưng em không hiểu tại sao trong rượu của anh cũng có thuốc. Thiệu Nhiễm Nhiễm phải có lý do mới có thể đường hoàng gả cho ta. Chẳng lẽ kiếp trước con của Thiệu Nhiễm Nhiễm là sau khi làm Diệp Bái Đình mê man mới có? Sau khi mất ý thức thì làm sao có thể để Thiệu Nhiễm Nhiễm mang thai được? Đứa bé trong bụng Thiệu Nhiễm Nhiễm căn bản không phải của Diệp Bái Đình. Trước khi em ngất xỉu, em thấy Thiệu Nhiễm Nhiễm, cô ấy cũng gục xuống bàn, bất tỉnh nhân sự. Trong rượu của cô ấy cũng có thuốc. Cái bẫy của Lục Thế Kiệt này bày ra thật là tài tình. Dù sao thì em và Nhiễm Nhiễm đều là con gái Thiệu gia. Hắn cưới ai cũng được, đều như nhau cả. Cho nên lý do Thiệu Nhiễm Nhiễm uống cạn cốc rượu vốn thuộc về em mà không chút nghi ngờ, chỉ có thể là vì cô ta đã uống thuốc giải. Thế Kiệt ca ca, chiêu này của huynh thật cao tay. Cho dù Thiệu Cẩm Cẩm có nghĩ nát óc cũng không thể ngờ được mỗi ly rượu đều có thuốc. Nhiễm Nhiễm, ta đã nói sẽ cho muội yên tâm mà. Ta nhất định sẽ giúp muội toại nguyện. Chỉ là Thiệu Nhiễm Nhiễm không biết rằng thuốc mê không có thuốc giải.
Không được. Chúng ta phải đi ngay. Gấp gáp như vậy làm gì? Mau đi xét nghiệm lấy chứng cứ chứ. Đợi thuốc mê chuyển hóa hết thì muộn mất. Sao rồi, quay được chưa? Quay được rồi. Nhị tiểu thư tập đoàn Thiệu thị này, Thiệu Nhiễm Nhiễm và phó tổng giám đốc Lục Thế Kiệt. Tin tức này thật sự quá sốc. Cậu nói xem sao nhiều hãng truyền thông đều nhận được tin tức thế nhỉ? Hôm nay suýt chút nữa là không giành được chỗ đặt máy quay. Tôi thấy chính là giám đốc Lục đang muốn nhanh chóng lên chức làm rể quý, dùng chuyện này để bức hiếp đấy. Kệ hắn đi. Có lưu lượng mới là chuyện lớn. Tiểu Thanh, cậu đi quay tin đồn của nhị tiểu thư nhà họ Thiệu và chàng rể quý rồi sao? Chuyện đó còn chưa đến lượt tôi đi quay đâu. Tôi bị giữ lại để trông coi đại bản doanh rồi. Vậy cậu biết ai là người tiết lộ tin tức cho giới truyền thông không? Nghe nói là có người dùng hòm thư ẩn danh gửi cho các tòa soạn báo, đều gửi thông báo tin tức trước. Mọi người tranh nhau đi quay, chen chúc đến sứt đầu mẻ chán. Gửi cho tôi một bản qua email đi. Được. Chuyển cho tôi đi, tôi sẽ cử người đi điều tra. Trước khi đến tôi đã xem qua dự án Vạn Quốc. Theo tiến độ trước đó thì phải đến tháng sau mới ký hợp đồng. Tối nay, sao hắn ta lại đột nhiên muốn ký rồi? Nhất định có quỷ. Cô hãy tìm chút manh mối từ dự án Vạn Quốc. Tôi sẽ cử người đi điều tra Lục Thế Kiệt. Được. Cẩm Cẩm, con mau về phòng nghỉ ngơi đi. Chúng ta và Nhiễm Nhiễm có chuyện cần nói. Nghe lời mau đi đi. Đã nói cả 100 lần rồi, con không gả cho Lục Thế Kiệt. Thế Kiệt đã nói nó sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Tình cảm của hai đứa ngày thường ta cũng nhìn thấy, gả cho nó thì có gì không được chứ. Ta nói này, nó còn đáng tin hơn cả con trai của Trương Tổng nữa. Sau khi con kết hôn với nó, còn có nhà mẹ đẻ chống lưng. Như vậy chẳng phải tốt sao? Các người chính là thiên vị, cái gì tốt cũng dành cho Thiệu Cẩm Cẩm, con gái ruột của mình. Cô ta được gả cho Diệp Bái Đình, còn con thì chỉ xứng gả cho Lục Thế Kiệt. 20 mấy năm tình thân lại không bằng cô ta. Một Thiệu Cẩm Cẩm chen ngang. Chuyện ồn ào đến mức này rồi, nếu không gả cho Lục Thế Kiệt, con gái nhà họ Thiệu, thì con cũng đừng hòng. Một tuần sau, bên Anh điều tra tới đâu rồi? Cái hòm thư nặc danh đó và loạt ảnh trước đó là cùng một người. Hợp đồng ký với Vạn Quốc có một số chi tiết rất khác biệt. 2 ngày nay Thiệu thị tập đoàn có một công ty con đã ký được một đơn hàng vận tải biển lớn. Đừng chạm vào tôi. Nhiễm Nhiễm, không làm tay em bị đau chứ? Chiếc nhẫn kim cương em muốn, anh đã mua về rồi, còn to hơn cả của Thiệu Cẩm Cẩm, lại còn lấp lánh hơn nữa. Anh tưởng như vậy là tôi sẽ tha thứ cho anh sao? Nhiễm Nhiễm, anh đây, hơn ai hết, anh mong em được hạnh phúc, anh sẽ mang lại hạnh phúc cho em, được không? Nhiễm Nhiễm, Lục Thế Kiệt, ta đã bảo con đừng có dây dưa với nó rồi mà. Từ nhỏ, ta đã nói với con thế nào? Con phải gả vào Diệp gia, nắm giữ toàn bộ tài sản của cả Diệp gia lẫn Thiệu gia. Lục Thế Kiệt cho con chút lợi lộc nhỏ nhoi, đã nắm được con rồi. Nếu nghe lời ta, sớm giải quyết hai lão già nhà họ Thiệu kia đi, thì làm gì có chuyện của Thiệu Cẩm Cẩm. Mẹ con ta cũng chẳng đến nông nỗi này. Nếu ta là con, thì một liều thuốc độc hết cả ba chúng nó. Dù sao thì thuốc độc trộn vào thuốc, có tra cũng chẳng tra ra chúng ta. Đến lúc đó Thiệu gia là của một mình con. Muốn gả cho ai chẳng phải là do con quyết sao? Các người là ai? Các người làm gì vậy? Làm gì vậy? Đừng quay nữa. Nhiễm Nhiễm, nhanh lên trốn đi. Ai vậy? Trốn đi.
Sao lại có thể? Sao cô ta lại biết được? Không ổn rồi. Ba. Mẹ. Chị Cẩm Cẩm. Thuốc này uống tốt cho sức khỏe lắm. Chị cũng uống đi. Cô uống đi. Tôi vừa uống rồi. Chị uống đi. Thiệu Nhiễm Nhiễm, tôi suýt nữa đã mềm lòng với cô. Bây giờ xem ra, những quả báo này đều là cô đáng đời. Sao cô ta lại biết cả chuyện này nữa? Bái Đình, kế hoạch của chúng ta phải bắt đầu sớm hơn thôi. Khốn kiếp, hắn ta dám làm ra loại chuyện này. Lục Thế Kiệt đã hứa với Vạn Quốc tập đoàn có thể lợi dụng công ty vận tải biển của chúng ta để giúp chúng buôn lậu. Vì vậy mới thúc đẩy được sự hợp tác giữa chúng ta và Vạn Quốc. May mà chúng ta phát hiện sớm, lô hàng này vẫn chưa rời cảng. Nếu thật sự vượt biên giới, chúng ta thật sự không thể nói rõ được. Ta biết Lục Thế Kiệt vì muốn thúc đẩy hợp đồng mà lén lút giở trò. Nhưng ta không ngờ hắn lại dám đáp ứng điều kiện như vậy. Hắn quá nóng vội rồi. Hắn làm vậy không chỉ là để giành được hợp đồng với tập đoàn Vạn Quốc, mà còn là để tạo ra tin đồn với Thiệu Nhiễm Nhiễm. Ngày ký hợp đồng, trong rượu của Thiệu Nhiễm Nhiễm đã kiểm tra ra những thứ này. Súc sinh này, thật sự tưởng người nhà họ Thiệu mất hết rồi thì hắn có thể làm chủ nhà họ Thiệu sao? Dám trước mặt ta mưu hại con gái nhà họ Thiệu ta. Ta đoán hắn đang dùng cách nguy hiểm này để thăm dò điểm mấu chốt của nhà họ Thiệu chúng ta. Vậy thì ba sẽ cho hắn biết chạm vào điểm mấu chốt của nhà họ Thiệu sẽ có hậu quả gì. Chuyện này con đừng quản nữa, để ba xử lý. Nhiễm Nhiễm, em mau thu dọn hành lý đi. Anh qua đón em bây giờ. Có chuyện rồi, anh tự mình chạy trốn đi. Hôn ước của chúng ta xem như hủy bỏ. Báo ứng của anh đến rồi. Em... Bái Đình ca ca, anh thật sự đã báo thù cho em rồi sao? Nhiễm Nhiễm, thấy Lục Thế Kiệt đính hôn với em, trong lòng anh rất buồn. Anh sẽ khiến Lục Thế Kiệt phải trả giá. Người em thích trong lòng vẫn luôn là anh. Em cũng là bị Lục Thế Kiệt ép buộc. Nhưng mà Thiệu Cẩm Cẩm thì sao? Anh đính hôn với cô ấy chỉ là do áp lực từ gia tộc. Anh sẽ đi hủy hôn với cô ấy ngay. Không ai có thể ngăn cản chúng ta được. Vừa rồi Lục Thế Kiệt gọi điện muốn đưa Thiệu Nhiễm Nhiễm cùng bỏ trốn. Chắc là đã chạy rồi. Cái gì? Chạy rồi? Ta đã phái Tiểu Đào đuổi theo rồi. E là đã chạy xa rồi. Vẫn là chậm một bước. Đã không còn ai ở đó nữa. Thả mồi câu, dụ hắn ra. Mấy ngày nay anh cứ giữ bình tĩnh. Mỹ Nam kế vẫn chưa kết thúc sao? Hóa ra được cô ta giấu ở đây, khiến ta lại tự lấy thêm một phần. Alo, Cẩm Cẩm. Alo ba. Lục Thế Kiệt đã bỏ trốn rồi. Hôm qua đã lập án rồi. Hiện đang truy nã toàn thành phố. Thế Kiệt ca ca, em cứ tưởng chúng ta có thể dứt khoát chia tay.
Nhưng bây giờ, em buộc phải liên lạc với anh. Em cũng không biết phải làm sao nữa. Em có thai rồi. Chắc là có thai vào ngày hôm đó. Tìm cách gặp em một lần đi. Bái Đình ca ca, muộn thế này rồi. Anh mau về đi. Được rồi, em cũng nghỉ ngơi sớm đi. Ngủ ngon. Cẩm Cẩm, hôm nay trời tối rồi. Anh đưa Thiệu Nhiễm Nhiễm về trước. Em tự mình cẩn thận. Tối nay anh sẽ ở gần Thiệu phủ. Anh cũng phải cẩn thận nhé. Nhiễm Nhiễm, là tôi, Lục Thế Kiệt. Sao anh lại ở đây? Em có thai rồi sao? Anh đang nói cái gì vậy? Không phải em nói em có thai rồi sao? Chẳng lẽ hôm đó anh thật sự... Lại đây, đi theo tôi. Tôi sẽ chăm sóc tốt cho em và con. Đi. Lục Thế Kiệt, anh nhìn lại bộ dạng bây giờ của mình đi. Tôi thấy anh là tôi thấy ghê tởm. Anh còn không bằng một tên ăn mày ngoài đường. Tôi đi với anh, đi ăn xin ngoài đường sao? Anh còn chẳng bằng một đầu ngón tay của anh Diệp Bái Đình. Tôi vì muốn cưới được cô, cam tâm tự hủy hoại tiền đồ. Cô coi tôi là cái gì? Cho anh chút thể diện. Là anh thật sự nghĩ mình xứng với tôi rồi sao? Tôi đối với anh nhiều nhất chỉ là lợi dụng. Cho dù tôi thật sự có mang thai con của anh, tôi cũng sẽ phá bỏ. Bởi vì anh không xứng. Cô dám phá bỏ con của tôi? Có gì mà tôi Thiệu Nhiễm Nhiễm không dám chứ? Chẳng lẽ sinh con cho cái tên ăn mày hôi hám sao? Thiệu Nhiễm Nhiễm, đây là do cô ép tôi. Cứu với. Ba, cứu với. Đừng lại gần. Nhiễm Nhiễm, sao vậy? Đừng động đậy. Tôi không phải vừa sinh ra đã có tiền có quyền. Nhưng những thứ này tôi đều có thể dựa vào hai tay mình mà giành được. Nhưng kết quả thì sao? Trong mắt cô tôi chẳng qua chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Lục Thế Kiệt, làm tôi bị thương. Anh xem nhà họ Diệp và nhà họ Thiệu có buông tha cho anh không? Việc đã đến nước này, cô nghĩ tôi còn quan tâm đến những thứ này sao? Thế Kiệt, chuyện đã xảy ra, tôi đảm bảo bỏ qua hết. Ông nghĩ tôi ngu sao? Tất cả những chuyện này đều có thể ngồi xuống từ từ nói chuyện, không đến mức phải thế này. Bái Đình ca ca, mau cứu em. Lục Thế Kiệt anh ta điên rồi. Tôi sẽ mãi mãi không bằng Diệp Bái Đình, đúng không? Anh là ai? Lục Thế Kiệt lớp 12A2. Cảm ơn anh lớn hơn em. Sau này em sẽ gọi anh là Thế Kiệt ca ca. Thế Kiệt lại đến tìm Thiệu Nhiễm Nhiễm rồi. Chắc chắn rồi, nhà Thiệu Nhiễm Nhiễm giàu như vậy, tôi cũng bằng lòng làm rể. Đáp án bài kiểm tra cuối kỳ tôi đã tìm được cho em rồi. Thế Kiệt ca ca, anh thật sự quá giỏi. Lần này tôi nhất định phải cho kẻ đó một bài học. Nhiễm Nhiễm, bá phụ, Bái Đình, cậu buông tôi ra. Nhiễm Nhiễm, Cẩm Cẩm, em không sao chứ? Sao lại thế này? Không sao, làm sao lại thế này? Đều qua rồi, sao lại như vậy? Con gái của ta. Sự tiến triển của sự việc hoàn toàn vượt ngoài dự liệu của tôi. Từ khi trọng sinh, tôi luôn nghĩ đến việc trả thù. Khi kẻ thù mất thảm như vậy, ngay trước mặt tôi phát hiện tôi không hề cảm thấy vui vẻ và nhẹ nhõm. Tôi rất muốn thuyết phục bản thân đây là nhân quả báo ứng của Thiệu Nhiễm Nhiễm và Lục Thế Kiệt, nghiệp báo luân hồi.
Nhưng khi nhìn thấy ba mẹ suy sụp tinh thần, Diệp Bái Đình bị liên lụy một cách vô tội, tôi thậm chí cảm thấy kiếp trước hình như có nhiều người hạnh phúc hơn. Chẳng lẽ vì sự trọng sinh của tôi mà khiến thế giới này có thêm nhiều bi kịch như vậy sao? Ba tháng sau. Xin chào, anh muốn ăn gì? Cho tôi tất cả các món đặc trưng của quán, mỗi món một phần. Diệp Bái Đình. Sao anh lại ở đây? Thiệu Cầm Cầm. Thật khó tìm thấy em. Sao anh biết em ở đây? Anh đã đến nhà cha mẹ nuôi của em, đến thành phố em học. Sau đó Tiểu Thanh nói cho anh biết nơi em từng làm việc. Anh tìm từng nơi một mới tìm được đến đây. Sao anh cứ phải tìm em? Bây giờ em rất tốt. Thiệu bá phụ nói, nhất định phải tìm được em. Cầm Cầm. Sao con gầy thế? Bái Đình, ngồi đi. Cầm Cầm. Dựa theo manh mối con để lại, ba đã điều tra rõ thân thế của Nhiễm Nhiễm rồi. Vương Mama đã khai hết, bà ấy đã thú nhận tất cả. Mối ân oán hơn 20 năm nay, tất cả đều do bà ta gây ra. Nếu những năm này chúng ta có thể luôn ở bên cạnh con, thì con đã có thể giống như những đứa trẻ khác, không cần phải mạnh mẽ như vậy. Bà biết con đang buồn chuyện gì. Con nghĩ rằng tất cả là tại con mới xảy ra những bi kịch này, nên con mới chọn cách bỏ đi. Ba nói cho con biết, mọi chuyện ở đây không có chuyện gì là lỗi của con cả. Con đã làm rất tốt rồi. Ba mẹ làm sao có thể trách con được? Thật sao? Thật mà. Cầm Cầm, về nhà đi con. Trước đây ba ép con kết hôn, là ba làm không đúng. Hôn nhân của con do con tự quyết định. Hôn ước với nhà họ Diệp đã được hủy bỏ. Nếu em vẫn muốn gả cho anh, cũng có thể khôi phục lại. Nhưng mà con đã hại Nhiễm Nhiễm. Hai người không hận con sao? Sự ra đi của Nhiễm Nhiễm một phần là do từ nhỏ chúng ta quá nuông chiều nó, khiến nó ngạo mạn vô lễ. Hai là do sự xúi giục của Vương Mama, khiến nó sinh lòng ác độc. Ba là sự cố chấp của Lục Thế Kiệt, đã trở thành lá bùa đòi mạng nó. Những chuyện này đều không liên quan gì đến con. Mẹ ước gì mọi chuyện có thể làm lại, không để Vương Mama đổi con. Chỉ có gia đình ba người chúng ta sống hạnh phúc giản đơn bên nhau. Con chỉ nghĩ đến việc đòi lại công bằng cho mình. Con cứ nghĩ con có thể nắm giữ toàn cục, không ngờ mọi chuyện lại phát triển thành ra thế này. Ba. Mẹ, con xin lỗi. Không trách con, chúng ta cũng có lỗi với con. Ba mẹ, trước tháng 9 hai người nhất định phải quay lại. Yên tâm, nhất định sẽ kịp. Đám cưới của con và Bái Đình. Mau về đi, ba và mẹ con sắp hưởng thụ cuộc sống hưu trí rồi. Tập đoàn Thiệu Thị giao cho con phải trông coi cho kỹ đấy. Bác cứ yên tâm, con cũng sẽ giúp trông coi. Đợi chúng ta quay lại, con phải đổi cách xưng hô rồi đấy. Thôi được rồi ba, mau lên đường đi, đừng làm lỡ hành trình. Được, khởi hành. Cầm Cầm, hình như em còn nợ anh một câu trả lời. Câu trả lời gì? Lần trước anh nói anh thích em nói chưa thể cho anh câu trả lời. Vậy còn bây giờ thì sao? Bây giờ em có câu trả lời chưa? Em sắp lấy anh rồi, còn cần câu trả lời nữa sao? Lần trước em cũng nói muốn lấy anh mà. Anh là đồ ngốc sao? Lần trước là bị ép buộc, lần này là tự nguyện. Câu trả lời, dĩ nhiên là em cũng thích anh rồi. Em nói lại lần nữa đi. Anh không nghe rõ. Em nói lại lần nữa đi mà. Không nói nữa. Em nói lại lần nữa đi, được không? Không nói nữa.